3, 4, 5, 6, 7, 8 chiếc. Không, giờ đi anh. Bainbridge. Về chào ơi Bainbridge. Đi thẳng vào đó uống cà phê. Alright, we're gonna go to Bainbridge Starbucks. We're going? Yeah, let's go. Okay. Bainbridge Starbucks. Okay. You got gas, right? Gas, right? Okay, good. I'll follow you. Lên đồ đi anh nè. Rồi, Lên đồ. Go, we go. Ready? Mới luôn hả? Con này hả? Nó mua mới luôn á, 2020. Cái đủ Ngầu quá ha. Cái này nó chống bốc đầu. Không phải là chống bốc đầu, cái này không phải là chống bốc đầu đâu. Thì em nhớ nó nói là downforce, tức là kiểu nó Downforce là nó gió tới. kéo đầu lên. Nhưng mình chạy nhanh á, gió nó ấn cái đầu xuống một chút để cho nó bám đường hơn, chứ không phải là chống bốc đầu. S1000 R 2018 2018 mới con à. Không có gì đặc biệt hết, chỉ có cái slip on AK thôi. Cái này cái signal. Cái này xi nhan. signal custom hoàn thiện, nó 3D nó print. Hồi trước nó có cái này, nó có cái marker lamp ra nam ra cái này nè. Nhìn rõ quá hả? Thì anh Danh mới gặp một thành viên mới trong group gì? Việt Rider. Việt Rider, chết mẹ chạy xe mà không biết Trời ơi. này. Xin lỗi nha. Cái này về cắt đó ra. Thôi, Để luôn. để luôn. Mấy người này là mới. Còn anh Cường là Việt Rider cái 100 năm rồi. Phân nửa group giờ dẫn đi chơi bên này nên chỉ còn 2 anh em trở lại. Xứ Mỹ này đàn ông mất tiếng lắm nên nhiều đứa nó lên tiếng không được. Bạn con lên tiếng nha. Bỏ cái group mẹ cho coi nha không. Ok, giờ anh em mình chạy Cứ chạy đi. one on one ha. Thằng Thịnh nha nè. Thằng Kim lấy ba lô, quay ba lô em. Lấy cái ba lô này là qua đêm luôn đó Thịnh. Văng mồng ở ngoài đường ngủ luôn nè. Quay cho nó coi cái ba lô bự em. Rồi. Quay rồi. Không chơi thì thôi hả? Còn quay không? Còn quay. Này nè, nhìn nè, lesson cho Việt Rider. Anh này nè, bỏ vào gạo trong đây là đi qua đêm luôn á. Cá luôn á. Cá hơn trước, gạo hơn sau. Thấy chưa? Thấy chưa? Để đi chơi có anh Danh theo lại quá hả? Bỏ gạo, bỏ Mọi người bỏ vô đây hết, bỏ đồ vô đây hết. Mình chỉ việc chạy thôi, anh chở đồ. Turned 19 and I dropped out for a few months in my hometown. 'Cause I'm moving on to bigger and better things. But I don't got no money or enough clout. I'll be writing sad songs in my mom's house. Think to myself when it gonna take off.